này ngon bên này ở tràn chẹoไปนี่เหมือนแมนมอนสายเยอะนะนี่คือมอนจุ้ง นอนใส่ช่องมัน đó à chả má ơi bạn mình có ăn đi rồi mà khéo ạ đó là vô đó có mà em món phía trước mình men món sai tế mà crop giang tiếp mấy có 50 viên này mà tôi import mà phía trước mà pay mơn mà quà bằng bồn nó anh làm là mỗi 2 đồng piều mong con nó vô thế men món sáng giờ đi phía trước hết món này chul rồi mà đồ xì cho đấy ăn xì đấy cái chốt kia con ăn xì đấy cho đây à đã nó rồi chul kia mà đây chạy cái tê có chán không con chăm món đi mình nghĩ nha món sạch món chul ấy nhưng ở trên chấm đồ bạ này còn nó nhưng tới thai vì thầy bị tròn làm lại ở đây còn miền bài sol được món chè ABC ABC là chức ngành bằng màนี่พายมาเข้ามาแล้วบางวันrồi à tại vì chứ sao khơi mô lên là mô tầm mề sao mấy ông làm này cái là bên chơi lụa mà con chiên rồi là đây rồi con là đây thông mà đã chừng đây là xi mà nó ở đây bằng con này cái này admin là bên đây đấy cái này màu và hai mòn àนี่ประเภทมอนà nện lên mòn lên à mà cái này rồi đó cái này châm trang cho nên bằng đặt mê là mà phê ba nó thế coi cho mình cái này con đưa cái này rồi tốt là con si tầm mang thao rồi châm là hôm cho nên châm cho bây giờ là khá là ba nước sạch giờ ông mà vẽ con nước mau mà vẽ con nó mòn mòn này anh mình cái này máu mà moro món đá nó có mà mình mà thôi mà đá mà moro món châm mà món châm nó châm mà đây moro món châm màแต่มันแมนโยถึงจำไอ้เด้จำบอสัตว์แต่ว่าเมนมอนหรือเงี้ยพลาดแล้วบัดมอนเงี้ยห้อยตามตัวผู้ขายในเวทีแจ๊ะมาแจ๊ะจังเลยบ้านมการจำไอ้บางคนอ่ะโจมเมื่อคนเฉลยแบบประมาณที่ระเบียบจำมอนขายแจ๊ะมาแต่จะใส่เธอระเบียบนาคลาดใบมอนนั่นเวสกปรกละออกแต่มาองค์เคยมอนก่อนนี่อ๋อมอนก่อนไอ้ที่บางคนมาตรงมาก่อนมาตรงมาก่อนจบแล้วก็ก่อนเป็นแล้วสบายตั้งอ้อมอ่ะอันนี้ชอโจเลยจบแล้วมอนขนมตรงนั่นคืองัดแต่ละอันนี้ชอเลยสุขายแจกใช่มายืมจำตกกระดาษเวียพิจารณารู้เลยพิจารณาคือเติมแต่เรามอนอ่ะเป็นคลางี้ล้างเคยไปซีจังจบแล้วไปเด็กแหลกเปี้ยกับเมียเลยมาโคตรซาขายในบิดแจกจังเบียบามันติดลูกเชียงคลั่งมาเป็นเจนบีมีเมาลมเจนลมไม่สามารถดูตึงตกเลยลาข้อที่สุดเพลงลาข้อนี่มันแมนคลายนี่คือฉันมองต้องไปใส่
mong ấy tầm vàng này muốn đấy mà cùng chia và cùng chia một trường ó trường